Bài viết về nhạc sĩ Hoàng Thanh Tâm, nguồn từ nhacxua.vn. Cuộc đời và sự nghiệp của nhạc sĩ Hoàng Thanh Tâm, tác giả của Tháng Sáu Trời Mưa, Lời Tình Buồn, vân vân. Hoàng Thanh Tâm là tên tuổi nổi bật nhất trong số các nhạc sĩ trẻ trưởng thành sau năm 1975 ở hải ngoại. Hồi thập niên 1980, ở hải ngoại xuất hiện những ca khúc có nét nhạc tương đồng với dòng nhạc của Ngô Thụy Miên, Vũ Thành An, Từ Công Phụng. Đó là bài hát Tháng Sáu Trời Mưa, Lời Tình Buồn, Trả Lại Thoáng Mây Bay, Đời Còn Vang Bước Em của tác giả có tên là Hoàng Thanh Tâm. Khán giả vẫn nghĩ rằng Hoàng Thanh Tâm là một vị nhạc sĩ nào đó đã nổi tiếng từ thập niên 1960 đến 1970. Nhưng thật ra, Hoàng Thanh Tâm là nhạc sĩ mới sinh năm 1960, là thứ nam của ông Hoàng Cao Tăng, chủ nhiệm chương trình tiếng Việt của Đài Phát Thanh Pháp Á, là cái nôi phát triển của những tên tuổi lừng lẫy như Khánh Ly, Duy Khánh, Kim Tước, Mai Hương. Hoàng Thanh Tâm cũng là tên thật của nhạc sĩ. Anh tự học nhạc qua sách vở và đã biết sử dụng đàn guitar thành thạo từ nhỏ. Hoàng Thanh Tâm đã bắt đầu chập chững viết những nốt nhạc đầu tiên vào lúc 13 tuổi tại Sài Gòn, khi phổ lại bài thơ Cô Hái Mơ của thi sĩ Nguyễn Bính, và đã hoàn chỉnh nhạc phẩm này tại Canberra, Úc Châu vào năm 1987. Sau khi ra mắt album đầu tay Tình Khúc Hoàng Thanh Tâm với chủ đề Lời Tình Buồn tại Hoa Kỳ năm 1986. Sau khi tốt nghiệp trung học tại trường Petrus Ký vào năm 1978, nhạc sĩ Hoàng Thanh Tâm rời Việt Nam đến đảo Bulau Bidong, Mã Lai và được Hội Từ Thiện Caritas bảo lãnh sang Bỉ năm 1979. Tại đây, anh đã theo học ngành L'Informatique 3 năm tại Đại học Bruxelles. Trong 3 năm ở nước Bỉ, Hoàng Thanh Tâm đã viết rất nhiều ca khúc về những nỗi nhớ thương quê nhà, viết cho những cuộc tình dang dở của chính mình và nỗi cô đơn buồn tuổi trên xứ người. Những ca khúc được anh viết trong khoảng thời gian này: Trả Lại Thoáng Mây Bay, Đêm Tha Hương, Dáng Xưa, Xuân Mơ, Đêm Hoàng Lan, Lời Cho Người Tình Xa, Tìm Em. Đến năm 1982, Hoàng Thanh Tâm đến Úc định cư tại thành phố Canberra và sau đó là Sydney cho đến ngày nay. Bài hát đầu tiên được Hoàng Thanh Tâm sáng tác tại hải ngoại là Trả Lại Thoáng Mây Bay, được ca sĩ Lệ Thu trình bày lần đầu tiên trong băng nhạc Thu Hát Cho Người năm 1982. Đây cũng là lần bài hát đầu tiên của anh được một ca sĩ nổi tiếng thu âm và phát hành. Khi Hoàng Thanh Tâm còn ở Bỉ, trong một lần Lệ Thu sang trình diễn tại đây, anh có đi xem rồi tiếp gặp Lệ Thu ở hậu trường để đưa cho cô bài hát đầu tay Trả Lại Thoáng Mây Bay. Lúc đó, Hoàng Thanh Tâm chỉ là một sinh viên không có tên tuổi, nhưng Lệ Thu vui vẻ nhận bài hát rồi thu âm ngay trong năm 1982. Đến năm 1986, khi đã sang Úc rồi, nhạc sĩ Hoàng Thanh Tâm mới lần đầu được nghe bài hát này trong băng nhạc của Lệ Thu. Từ đó, anh có hứng khởi để viết thêm rất nhiều ca khúc nổi tiếng khác. Một ca khúc khác của Hoàng Thanh Tâm cũng nổi tiếng với giọng ca Lệ Thu, đó là Đời Còn Vang Bước Em
Sau khi lần đầu được nghe một ca sĩ nổi tiếng như Lệ Thu hát ca khúc của mình, trong cùng năm 1986, Hoàng Thanh Tâm khi đó mới 26 tuổi, đã tuyển chọn những ca khúc đã sáng tác ở Bỉ, Úc, rồi sang Mỹ thực hiện cuốn album đầu tay là Lời Tình Buồn. Lúc đó, anh vẫn chưa có tên tuổi, phải tự đi mời từng ca sĩ như Duy Quang, Khánh Ly, Lệ Thu, Mai Hương để hát. Cuốn băng này đã bán cho trung tâm Giáng Ngọc và phát hành được một số lượng rất lớn. Sau thành công có phần bất ngờ đó, chỉ một năm sau, vào năm 1987, Hoàng Thanh Tâm tiếp tục phát hành album thứ hai với sự góp mặt của nhiều ca sĩ nổi tiếng khác như Thái Hiền, Vũ Khanh, Ngọc Lan, Xuân Sơn, Julie và ca khúc Tháng Sáu Trời Mưa do Thái Hiền hát trong băng nhạc này đã trở thành một hiện tượng. Sau thành công với băng nhạc số 1 và số 2, nhạc sĩ Hoàng Thanh Tâm tiếp tục ra mắt băng nhạc số 3 chủ đề Tháng Sáu Trời Mưa. Và ca khúc chủ đề này được ca sĩ Ngọc Lan trình bày. Anh còn ra mắt thêm nhiều băng nhạc khác nữa do Diễm Xưa, Làng Văn phát hành. Nhạc sĩ Hoàng Thanh Tâm đã sáng tác được hơn 60 ca khúc. Đa số là những bản tình ca viết lên từ chính tâm sự của mình. Nổi tiếng nhất là Trả Lại Thoáng Mây Bay, Lời Tình Buồn, Tháng Sáu Trời Mưa, Đời Còn Vắng Bước Em. Ngoài ra, anh cũng phổ nhạc cho nhiều bài thơ của các thi sĩ nổi tiếng từ thời tiền chiến đến cận đại, đó là Tháng Sáu Trời Mưa, Cần Thiết của Nguyên Sa, Áo Trắng, Buồn Đêm Mưa, Tự Tình của Huy Cận, Ngập Ngừng của Hồ Dến, Đầy Thôn Vĩ Dạ, Giọt Lệ Tình của Hàn Mặc Tử, Một Mùa Đông của Lưu Trọng Lư, Đêm Trăng của Xuân Diệu, Một Tháng Riêng, Tình Tự Mưa của Trần Dạ Tử, Cô Hái Mơ của Nguyễn Bính, Trong Tay Thánh Nữ Có Đời Tôi của Du Tử Lê, vân vân. Nhạc sĩ Hoàng Thanh Tâm đã mở một trung tâm băng nhạc tại Sydney lấy tên là Hoàng Thanh Tâm Enterprises, từng làm đại diện cho trung tâm Asia của nhạc sĩ Anh Bằng tại Úc Châu cho đến năm 2002. Qua những quá trình đóng góp công sức của nhạc sĩ Hoàng Thanh Tâm cho nền âm nhạc ở hải ngoại suốt hơn một phần tư thế kỷ và đã để lại một số lượng không nhỏ những nhạc phẩm đã đi vào lòng người Việt ở trong nước cũng như tại hải ngoại. Du Tử Lê đã ưu ái tặng cho người nhạc sĩ họ Hoàng danh hiệu Con Tiểu Phượng Hoàng của nền âm nhạc Việt Nam tại hải ngoại. Bài hát nổi tiếng nhất của nhạc sĩ Hoàng Thanh Tâm là Tháng Sáu Trời Mưa, được phổ nhạc từ bài thơ cùng tên của thi sĩ Nguyên Sa. Có rất nhiều người tưởng đây là một sáng tác của nhạc sĩ Ngô Thụy Miên. Thực ra, cùng một bài thơ này của Nguyên Sa, nhạc sĩ Ngô Thụy Miên đã phổ thành hai bài hát mang tên Tình Khúc Tháng Sáu năm 1974, được ca sĩ Thanh Lan hát trong băng nhạc Ngô Thụy Miên năm 1974 và bài hát Tháng Sáu Trời Mưa năm 1987 được ca sĩ Hải Lý hát. Đến năm 1987, Hoàng Thanh Tâm cũng phổ thành bài nhạc Tháng Sáu Trời Mưa, giữ nguyên tên và giữ nguyên nhiều câu thơ của Nguyên Sa. Như vậy, chỉ từ một bài thơ này của Nguyên Sa, hai nhạc sĩ Ngô Thụy Miên và Hoàng Thanh Tâm
đã viết thành ba ca khúc khác nhau, gây ra một số sự nhầm lẫn về tác giả. Tuy nhạc sĩ Hoàng Thanh Tâm là thế hệ sau và là nhạc sĩ kém tên tuổi hơn Ngô Thụy Miên, nhưng bài hát Tháng Sáu Trời Mưa của anh lại được biết đến và được yêu thích nhiều hơn hai bài hát của Ngô Thụy Miên khi đó. Dưới đây là lời của bài thơ gốc Nguyên Sa kèm lời hai bài hát khác nhau của Ngô Thụy Miên và Hoàng Thanh Tâm. Tháng Sáu Trời Mưa, thơ Nguyên Sa. Tháng sáu trời mưa không ngớt. Trời không mưa, anh cũng lạy trời mưa. Anh lạy trời mưa phong tỏa đường về. Và đêm ơi, xin cứ dài vô tận. Đôi mắt em anh xin đừng lo ngại, mười ngón tay đừng tà áo mân mê. Đừng hỏi anh rằng có phải đêm đã khuya, sao lại sợ đêm khuya, sao lại e trời sáng. Hãy dựa tóc vào vai cho thuyền ghé bến, hãy nhìn nhau mà sưởi ấm trời mưa. Hãy gửi cho nhau từng hơi thở mùa thu, có gió heo may và nắng vàng rất nhẹ. Và hãy nói năng những lời vô nghĩa, hãy cười bằng mắt, ngủ bằng vai. Hãy để môi rót rượu vào môi, hãy cầm tay bằng ngón tay bấn loạn. Gió có lạnh, hãy cầm tay cho chặt. Đêm có khuya, em hãy ngủ cho ngoan. Hãy biến cuộc đời thành những tối tân hôn, nếu em sợ thời gian dài vô tận. Tháng sáu trời mưa, em có nghe mưa xuống? Trời không mưa, em có lạy trời mưa? Anh vẫn xin mưa phong tỏa đường về, anh vẫn cầu mưa mặc dầu mây ảm đạm. Da em trắng, anh chẳng cần ánh sáng. Tóc em mềm, anh chẳng thiết mùa xuân. Trên cuộc đời sẽ chẳng có giai nhân, vì anh gọi tên em là nhan sắc. Anh sẽ vuốt tóc em cho đêm khuya tròn giấc. Anh sẽ nâng tay cho ngọc sát kề môi. Anh sẽ nói thầm như gió thoảng trên vai. Anh sẽ nhớ suốt đời mưa tháng sáu. Và tiếp theo là Tháng sáu trời mưa, nhạc Hoàng Thanh Tâm, thơ Nguyên Sa. Tháng sáu trời mưa không dứt. Trời không mưa, anh cũng lạy trời mưa. Anh lạy trời mưa phong kín đường về. Và đêm ơi, xin cứ dài vô tận. Mình dựa vào nhau cho thuyền ghé bến, sưởi ấm đời nhau bằng những môi hôn. Mình cầm tay nhau nghe tình dâng sóng nổi, hãy biến cuộc đời thành những tối tân hôn. Da em trắng, anh chẳng cần ánh sáng. Tóc em mềm, anh chẳng thiết mùa xuân. Trên cuộc đời sẽ chẳng có giai nhân, vì anh gọi tên em là nhan sắc. Anh vuốt tóc em cho đêm khuya tròn giấc. Anh sẽ nâng tay cho ngọc sát kề môi. Anh sẽ nói thầm như gió thoảng trên vai. Và bên em tiếng đời đi rất vội. Tháng sáu trời mưa không dứt. Trời không mưa, em có lạy trời mưa? Anh vẫn xin mưa phong kín đường về, anh nhớ suốt đời mưa tháng sáu. Và bây giờ là tình khúc tháng sáu, nhạc Ngô Thụy Miên, thơ Nguyên Sa. Tháng sáu nhạt mưa, mưa ướt mềm vai em. Trời mênh mang xõa kín bờ mi ngoan. Gót bước buồn lây trong gió chiều mưa bay. Hồn bâng khuâng nghe tiếng gọi đam mê. Anh muốn cùng mây răng kín đường về, gọi tên em,
gọi tên em cho mát bờ môi ấy. Hãy nói bằng đôi môi, bằng tiếng rượu nồng: mình yêu nhau, mình yêu nhau. Dù trời mưa bay, mưa bay. Tháng sáu nhạt mưa, anh muốn cùng mưa bay, cùng mây trôi tan biến vào môi em. Khép kín lòng môi, anh ước tình yêu tới. Và mưa bay, tháng sáu đẹp không em. Anh muốn cùng em yêu mãi nụ cười, dựa vai nhau, dựa vai nhau, như những ngày xưa ấy. Hãy nói mình yêu nhau bằng tiếng loài người. Trời thôi mưa, trời thôi mưa, mình xa nhau, xa nhau. Tháng sáu trời mưa, mưa ướt mềm môi em. Mình yêu nhau, xin biết mình yêu nhau. Nước mắt thật cay, cay với tình yêu ấy. Và mưa bay, tháng sáu buồn không anh. Trong bài thơ của Nguyên Sa có câu thơ rất hay và rất gợi niềm chăn chiếu, là câu: da em trắng, anh chẳng cần ánh sáng, tóc em mềm, anh chẳng thiết mùa xuân. Hai câu thơ này được Hoàng Thanh Tâm giữ nguyên khi viết thành nhạc. Đôi khi tình nhân đang quấn quýt vào nhau, họ không còn tha thiết gì khác trên đời nữa. Tuy nhiên, có nhiều ca sĩ trẻ lại hát thành: tóc em mềm, anh chẳng tiếc mùa xuân, làm cho câu hát mất đi ý nghĩa. Một bài hát khác của Hoàng Thanh Tâm cũng bị nhầm lẫn là lời tình buồn. Nhạc sĩ Vũ Thành An cũng có một bài hát cùng tên là Lời Tình Buồn. Vì vậy, khán giả đã nhầm hai bài hát này với nhau và không biết bài nào là của nhạc sĩ nào. Điều đặc biệt là cả hai bài hát Lời Tình Buồn của Hoàng Thanh Tâm và Vũ Thành An đều nổi tiếng và rất được yêu thích. Bài hát Lời Tình Buồn được nhạc sĩ Hoàng Thanh Tâm sáng tác khi mới 22 tuổi, là ca khúc đầu tiên của anh trên nước Úc. Anh cho biết bài hát viết về một cuộc tình buồn không lối thoát của anh với một thiếu phụ với cách biệt tuổi tác rất lớn, nên không thể đến được với nhau. Bài hát như sau: ta thấy trong mắt em từng đêm mưa vàng võ, ta thấy trong cánh tay mùa thu mang xót xa. Từng ngày tình vui cho thiên đường hé những môi cười, từng ngày tình đau cho trái tim xé thêm những mỏi mòn. Sau đây mời mọi người cùng nghe ca khúc của nhạc sĩ Hoàng Thanh Tâm do chính tác giả trình bày, Lời Tình Buồn. Sớm nào rừng đông im lặng tiếng, ngây ngất trong gió bay, lời tình nghe đắm say. Ngày tình vừa đến, mùa xuân thắp nắng lên trong hồn. Ngày tình hằn sâu trong tim yêu vết thương vàng lá. Ta thấy trong mắt em từng đêm mưa vàng võ, ta thấy trong cánh tay mùa thu mang xót xa. Từng ngày tình vui cho thiên đường hé những môi cười, từng ngày tình đau cho trái tim xe thêm những mỏi mòn. Qua cơn mê dài, lời dù nghe đắng cay trên bờ môi, nâng niu cơn mộng tìm trong lãng quên ngày mưa tháng nắng.
ngày tìm đến môi thơm ngọt mềm, từng ngày lần bước đi trong mơ thơ, đường tình mù tối như mây răng mờ cuối trời. Ta thấy trong mắt em ngày mưa vẫn còn đó, trên tháng năm mỏi mong tình còn trong nỗi lo. Ngày tình còn xanh, lời yêu xin giữ trên môi người. Ngày nào tình xa, ta vẫn xin yêu mãi. Ta thấy trong mắt em từng đêm mưa vàng vỡ, ta thấy trong cánh tay mùa thu mang gió xa. Từng ngày tình vui cho thiên đường hé những môi cười, từng ngày tình đau cho trái tim xe thêm những mỏi mòn. Qua cơn mê dài, lời ru nghe đắng cay trên bờ môi. Nâng niu cơn mộng, tìm trong lãng quên ngày mưa tháng năm. Từng ngày tìm đến môi thơm ngọt mềm, từng ngày lần bước đi trong mơ thơ. Đường tình mù tối như mây giăng mờ cuối trời. Thấy trong mắt em ngày mưa vẫn còn đó, trên tháng năm mỏi mong tình còn trong nỗi lo. Ngày tình còn xanh, lời yêu xin giữ trên môi người. Ngày nào tình xa, ta vẫn xin yêu mãi một đời.